Ok, xin chào tất cả các bạn đến với channel của mình, và hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái thủ thuật nho nhỏ để lập ạc Facebook mà không bị chết boy 72 giờ nha các bạn. Thì các bạn bắt đầu vô video thôi. Thì mình sẽ để cái trang web này ở dưới phần mô tả cho các bạn vô và lấy cái Gmail free nha các bạn. Hoặc các bạn cũng có thể lập một cái Gmail bằng đăng ký Gmail của nó. Và tiếp theo thì các bạn mở trình giả lập của các bạn lên, tải cho mình hai cái ứng dụng Facebook, một là Facebook Lita và một là Facebook kia nha các bạn. Bước đăng ký, các bạn đăng ký trên Facebook Lita và các bạn đăng ký như bình thường thôi. Các bạn làm cái bước này các bạn có thể tự làm được. Rồi đến bước xác minh mã thì các bạn về Facebook chính nha các bạn. Đăng nhập cái tài khoản Gmail và mật khẩu hồi nãy các bạn lập bên Facebook kia. Do cái này mình sai cho nên mình thoát, mình nhập lại mật khẩu nha các bạn. Ok, qua lại cái trang web để lấy mã xác nhận. Dán cái mã đó vô và bỏ qua tất cả mọi thứ Facebook hiện. Ok, và bước này thì các bạn đã thành công.